không biết bây giờ đã là 7 giờ tối thứ bảy rồi thì không biết là mọi người có đang còn ở nhà hay là đã đi chơi ở đâu rồi ha? Xin chào tất cả các anh chị đang theo dõi phiên livestream giải mã công nghệ Max V5. Em là Sương Mai và đồng hành cùng với em ngày hôm nay thì có chị Thúy. Chào Sương Mai, chào các anh chị, em là Thúy. Hôm nay em và Mai sẽ giới thiệu đến các anh chị tính năng an toàn của Max V5. Ở buổi live lần trước thì chúng ta đã có theo dõi và đã được tìm hiểu về cái tính năng thông minh của cái dòng máy này. Thì không biết là Mai có thể tóm gọn lại một chút về cái nội dung của buổi live hôm trước được không? Như buổi live hôm trước thì mọi người cũng đã theo dõi là trong phiên live lần trước chúng ta đã nói về tính năng thông minh của Max V5. Thì tính năng thông minh của Max V5 này thì máy sẽ tự động phân tích và sẽ tự động tính toán để đưa ra cho người dùng một mẻ rang thật là như ý. Để tiếp tục với series giải mã công nghệ rang Max V5 này thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một tính năng mà các nhà rang nói riêng và các nhà sản xuất nói chung đã rất là quan tâm đến, đó chính là về tính năng an toàn. Và khách mời ngày hôm nay không ai khác đó chính là anh Lâm Quốc Dương, là CEO của công ty trách nhiệm hữu hạn Dương Thành DTC, và anh cũng là một người kỹ sư đã hướng dẫn nhóm kỹ sư để nghiên cứu ra công nghệ Max V5 như ngày hôm nay. Dạ, xin mời anh. Chào anh. Chào em. Mình xin chào mọi người ha. Hôm nay được các bạn mời lên livestream giới thiệu về tính năng là an toàn trên con máy công nghệ Max V5. Câu hỏi đầu tiên chắc là thắc mắc của em, Mai và các anh chị ở đây thì là em cũng không biết là vì lý do gì mà anh và đội ngũ của anh đã quyết định là sẽ nghiên cứu, phát triển và sẽ cho ra đời cái dòng sản phẩm Max V5 này vậy anh? Thì cái này thì cũng chia sẻ nhiều rồi, bây giờ anh sẽ nhắc lại thôi. Thì công nghệ Max V5 này là công nghệ gọi là anh ứng dụng là trí tuệ nhân tạo AI vào, gọi là rang thông minh. Đó. Thì nó có sẽ ba cái tính năng loại lớn trên cái công nghệ Max V5 này. Thứ nhất là tính năng là rang thông minh, tính năng thứ hai là an toàn, tính năng thứ ba thì gọi là quản lý. Ba tính năng loại. Thì hôm trước là phiên live trước thì mà mình có chia sẻ là tính năng là thông minh rồi đúng không? Thì hôm nay là mình sẽ chia sẻ về tính năng đi sâu vào là tính năng an toàn. Cho em hỏi là vậy thì theo anh trong ngành rang xay cà phê thì có những cái yếu tố hoặc là những giai đoạn nào mà sẽ lộ ra những cái yếu điểm về an toàn nhất anh ạ? Rang cà phê hả? Dạ. Rang cà phê thì rất là nhiều cái vấn đề là có thể xảy ra là nguy hiểm, cháy nổ cho nhà xưởng, là máy rang ảnh hưởng tới tài sản và con người. Ví dụ như là cháy vỏ lụa. Đó. Thứ hai là cúp điện, rồi hỏng hóc các thiết bị trong quá trình rang, là những ba cái vấn đề chính hay xảy ra trong quá trình rang. Đó. Thứ nhất là anh nhắc lại là cháy lụa. Đó, rất là nguy hiểm. Khi nó cháy lụa là sẽ cháy tới hết cái thùng lụa đó và ảnh hưởng tới là cháy máy, cháy nhà xưởng, ảnh hưởng tới tính mạng của người. Rồi. Rang cà phê đang qua rang mà cà phê sắp chín mà cúp điện là sẽ bị cháy cái cà phê đó. Nó rất là nguy hiểm. Cháy cà phê đó thì không ảnh hưởng gì mà mấy về kinh tế, nhưng mà sẽ ảnh hưởng về cháy máy. Và nếu cháy lớn thì nó sẽ là cháy lưu nhà xưởng, ví dụ có những thiết bị mà dễ cháy đó. Rồi cái thứ ba là những thiết bị đang rang mà bị hỏng hóc. Ví dụ đang rang mà các bạn hút nó không hút được thì dẫn tới là cháy cà phê, rất là dễ cháy cà phê. Hoặc là chống đang rang mà nó bị cái motor chống nó bị hỏng, nó không quay nữa, nó sẽ cháy cà phê. Hoặc là quá trình là đang làm nguội mà cà phê vừa ra là nóng 200 mấy chục độ. Nếu như mà cái bộ phận làm nguội, motor hút nguội hoặc là motor ảo hư hỏng sẽ cháy luôn. Nên là nó sẽ rất là nguy hiểm. Dạ, thật ra là sau khi nghe anh kể thì em thấy thật ra là quá nhiều cái vấn đề nguy hiểm đi. Quá nhiều. Dạ. Thì không biết là cái công nghệ Max V5 mới này của mình có những cái giải pháp gì mà để giải quyết những cái vấn đề trên không anh? Thì cũng là máy móc công nghiệp này, và đặc biệt là rang là liên quan tới điện và ga thì nhiệt thì nó cơ bản là sẽ là nguy hiểm. Là anh sẽ nghiên cứu làm sao là cho nó an toàn cao nhất có thể thôi.
rồi nói tuyệt đối thì chắc chắn không có gì được tuyệt đối. Mà so với công nghệ Max V4 thì nó sẽ là an toàn hơn rất là nhiều. Vì trên máy móc anh trang bị rất là nhiều cảm biến, tất cả thiết bị đều trang bị cảm biến hết. Thiết bị nào hoạt động tốt mới cho hoạt động, mới cho rang. Hỏng là báo về, hỏng một cái là báo về, mình biết xử lý luôn, gọi là mình sẽ dự đoán được, hoặc là mình có fix sớm được để tránh rủi ro. Và ngoài ra phần cơ khí thì anh có thiết kế là chẳng hạn như là về vấn đề cháy lụa là sẽ tích hợp thêm van xả lụa tự động để nó luôn luôn là xả lụa ra, nó không có nằm trong đó nóng, hạn chế cháy. Hoặc là trống thì anh sẽ thiết kế là có thể mình quay được, cúp điện mà quay được, dở cửa lên quay ra được, và là xử lý được đó. Thì là hạn chế tối đa nhất có thể thôi. Nghe qua thì em thấy là Max V5 cũng có rất là nhiều tính an toàn, nhưng mà mọi người thì chắc là có lẽ thì nghe không thì cũng rất là khó hình dung, nên là bây giờ thì nghĩ là mình sẽ nên thực hành trực tiếp để mọi người sẽ hiểu rõ hơn nha anh ha. Okay. Dạ rồi, mình sẽ lên máy để mình thao tác trực tiếp nha. Dạ, là đây anh chia sẻ này. Chẳng hạn như ở đây là mình sẽ có cái tính năng là quay chóng. Thì cái này thì nhiều máy được trang bị. Thì cái này là trên thị trường máy rang Việt Nam và quốc tế thì cơ bản là hình như là bên nào cũng có trang bị. Nên là khi lấy mình cây lục giác, khi mà cúp điện thì mình có thể là lấy cái cây lục giác, mình sẽ quay trống ở đây. Đây, lấy cây lớn hơn này, lớn 1 xa thôi. Đây, anh chỉ cho hai bạn nhỏ là quay luôn để cho khách hàng mình thấy là cái này nó rất là đơn giản, là phụ nữ vẫn xử lý được. Bây giờ ví dụ trường hợp mà cúp điện, đang ra mà cúp điện, hoặc là cái motor trống nó bị hư, biến tần bị hư đó, thì mình sẽ quay cái trống đó ra. Thì đầu tiên mình sẽ dỡ này lên. Đây, mời bạn Xuân Mai đi, để làm thao tác này đi. Mình dỡ trống lên. Rồi em lấy cái xăm cà đó, em chèn vô cửa để cho nó mở cửa ra. Đó, rồi mình quay cái trống, quay ngược kim đồng hồ. Mình quay tầm vài vòng là cái cà nó ra hết rồi. Nó sẽ được đó, cà nó quay đó. Camera em thấy không bên? Nó quay đây. Mình cứ quay đây là cái trống nó quay thôi. Và nếu như mình quay tay cực quá thì mình có thể là gắn cái máy con pin vào. Khoan, thực ra nó quay giảm tốc, nó quay rất là nhẹ, không có nặng. Đó, rồi được rồi, em mô phỏng ra được. Đó là vấn đề là xử lý được vấn đề là khi mà cúp điện hoặc là motor bị hỏng, biến tần bị hỏng. Đó là một tính năng an toàn. Này là bộ van xả lụa. Thì bộ van xả lụa này là bên mình làm cũng lâu rồi, làm thiết kế cái này cũng là 2018 2019 là đã có sản phẩm rồi, nhưng mà tới bây giờ là cũng được là 6 năm chứ. Thì qua nhiều phiên bản cái bộ này cũng khá là tốt. Này bộ này van xả lụa này đúc nguyên khối luôn, nó hạn chế vấn đề là bảo dưỡng thường xuyên, lắp vào chạy miết luôn không có bảo dưỡng gì nhiều. Thì cái bộ này hiện tại là các dòng máy trên thị trường đa phần chắc bên nào cũng có. Nó này tính năng an toàn, lụa được xả liên tục ra ở đây. Camera thấy không bên? Đây, thì lụa luôn là lụa sẽ tươi đó, không có nằm trong đây là không có nóng, thì nó luôn luôn sẽ liên tục ở đây. Mình có chạy máy liên tục được, và lụa ra ngoài này là luôn mát, không có nóng, nên là không sợ cháy. Còn thường truyền thống thì kiểu truyền thống này thì xài cái thùng nó dính liền đây luôn, dính luôn đây thì nó sẽ rất là trong trình ra nó nóng, và nó dễ bị nóng quá thì nó sẽ cháy thùng lụa, nó sẽ cháy silo đây, cháy silo nó dẫn tới là cháy cái motor hoàng, rồi cháy ống khói, nguy hiểm tới nhà xưởng. Khoảng bao lâu thì mình mới đổ cái thùng lụa này một lần anh nhỉ? Hay là sau mỗi mẻ rang thì mình sẽ đổ luôn? Tùy theo máy. Ví dụ cái máy này thì là mình rang tầm là tùy theo ca nữa, từ 10 đến 15 mẻ. Ví dụ ca mà lụa nhiều thì 10 mẻ, ca sạch thì 15 mẻ. Đó, thì theo máy lớn nhỏ nữa. Đó, thì hai những tính năng chính. Còn ví dụ là ở những tất cả các cửa ở đây, dụ phiểu đó mình cũng lắp cảm biến này, cửa đóng mở mình sẽ cũng lắp cảm biến hai đầu luôn này, tất cả các cửa lắp cảm biến hết, để là khi cái cửa mà đóng không kín, mở không được thì nó sẽ báo cho mình luôn, chứ không phải là
tất cả các cửa mà đóng không kín hoặc là mở không được nó sẽ báo gì hết cho mình. Motor và tất cả 5 cái motor trên máy cũng sẽ lắp cảm biến báo chạy luôn, không chạy nó sẽ báo cho mình biết luôn. Đó, để là đảm bảo là thiết bị hoạt động tốt thì nó cho mình rang và lỗi sẽ báo về để mình xử lý. Đó, khi mà máy bị nó lỗi gọi là một thiết bị nào trên máy bị lỗi, nó sẽ tự động chuyển qua chế độ manual cho mình luôn. Khi mình đang chạy chế độ auto, nó chuyển qua chế độ manual và tắt lửa cho mình là chống luôn quay. Đó là cũng là một cái tính năng về an toàn về phần mềm. Cứ bị lỗi là nó sẽ tự động chuyển qua manual, chống ẩn quay cho mình luôn, gió vẫn hút, lửa là ngưng. Cứ xảy ra lỗi là đầu tiên tiên quyết nhất là ngưng lửa. Ví dụ đang tự động mà cái motor hay thiết bị nào đó hay là khí yếu, ga yếu, nó sẽ là ngưng đốt, hoặc là cửa đóng không kín nó sẽ ngưng đốt chuyển qua chế độ manual. Đó, đảm bảo an toàn cao nhất. Rồi bây giờ là mình sẽ mở máy lên nha, mọi người cùng coi ha. Hôm nay em mở ga lên đây, đang khói ga hay mở ga? Anh ơi, Khói ga đây từ rồi khói ga từ để mình cho khách xem luôn. Rồi em quay sát vô cái màn hình này bên ha. Rồi ở đây là khi mình mở máy lên nó sẽ có cái logo này, thì mình sẽ bắt đầu là muốn vào thì sẽ có một cái tài khoản để đăng nhập. Thì ở công nghệ Mac V5 này á thì sẽ thiết kế là chia vào nhiều tài khoản. Tài khoản chủ máy là một, từ tài khoản chủ máy có thể cài và thiết lập cho nhiều tài khoản nhân viên. Đó nghĩa là nhân viên rang á thì là được chủ máy thiết lập và cấp cho một cái tên và một cái badge. Thì nhân viên đó chỉ có lấy hồ sơ rang thôi, sẽ không có can thiệp vào hồ sơ rang được, hoặc là không có đánh cắp được cái hồ sơ rang dữ liệu của công ty ấy. Và ai rang á, thì sẽ biết luôn, để ví dụ là mỗi người là có một tài khoản thì người đã rang thì nó dữ liệu nó lưu lại hết, thì mình biết hôm đó là ông A, ông B, ông C, ông rang. Tính năng này nó sẽ thuộc về tính năng là quản lý, thì sẽ có một buổi live chia sẻ về tính năng quản lý là sâu nữa. Đó. Hôm nay là mình tập trung vào cái tính năng là an toàn thôi. Đó, bây giờ là mình sẽ đăng nhập vào tài khoản là chủ máy này, là có tên và badge và tên tùy mình đặt. Có tên này. Ok. Rồi bước đầu tiên là đăng nhập tài khoản, sau đó là mình sẽ để mình rang là phải kiểm tra thiết bị. Đó là muốn rang là máy nó phải kiểm tra thiết bị là đảm bảo ga là đủ áp nè, khí nén cấp cho máy xi lanh đóng mở cửa là phải đủ nè, tất cả các cửa phải được đóng kín hết, và motor phải hoạt động tốt, không có cái nào không chạy, rồi lửa phải đốt được. Sau đó nó mới cho mình là vô cái chương trình rang, còn không là hiện tại mình chưa vô rang được. Giờ mình để mình kiểm tra này, bấm kiểm tra này. Đó, thì cái nào xanh á thì đã kiểm tra rồi, còn cái nào chưa xanh á là chưa có kiểm tra. Đó, màu đỏ là chưa kiểm tra. Đó, còn cái nào là xanh là đã ok rồi. Đó, kiểm tra từ trên xuống dưới. Trên máy này có 4 cái sensor đọc nhiệt độ, thì tất cả cảm biến đọc tốt thì nó mới cho đồng ra. Máy đang kiểm tra, đang quay. Rồi bây giờ nó sẽ kiểm tra cái bộ đầu đốt. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra. Đó, bây giờ lửa mà cháy nữa thì về là coi như là hoàn thành công tác là kiểm tra đầu đốt đang chạy.
Trong quá trình chờ đợi ấy, thì có một vị khách đang comment là hỏi là nhà sáng tạo thì có chỉ công thức rang hạt không ạ? Thì anh Dương xin trả lời câu trả lời này nha anh. Này có chứ, này chắc chắn là có rồi. Dạ. Cái vấn đề là rang bây giờ tài liệu rồi chia sẻ khắp mọi khỏi mạng mà nhiều mà đó. Thì bây giờ nó sẽ báo là nổi ga này đó, mình chưa có mở ga thì nó sẽ báo đó. Bây giờ mình sẽ mở ga, Em sẽ ra mở ga. lại mở ga đi đó, mở ga lên, mở cái van dưới đó, cái đó mở rồi đúng rồi, rồi có ga rồi đó. Rồi đây là đâm test thiết bị ga này, ví dụ mình chưa mở ga nó sẽ báo này chưa có ga. Bây giờ phải xử lý, mở ga rồi, bây giờ số lỗi. Rồi reset cái đầu đốt. Thì mình phải báo lỗi đầu đốt, mình sẽ reset cái đầu đốt. Bây giờ nó test lại, nó kiểm tra lại lửa nữa. Giờ nếu như mình lửa cháy thì nó mới cho ra, lửa không cháy là không ra. Trong tất cả thiết bị trên máy là nó phải hoạt động tốt hết. Ở con Max V5 này thì mình trang bị là 4 cái sensor nhiệt độ. Thứ nhất là đo pin, đo E, đo buồng đốt, và đo nhiệt độ của celo. Những dòng máy lớn hơn thì tới là 5 cái sensor, đo buồng não nữa. Tại con máy số ký này không có. Đó. Rồi cái nghĩa là hoàn tất cái công tác là kiểm tra máy, là máy đã hoạt động tốt. Lúc đó mình mới vào để mình rang được. Còn mình muốn rang tự động rang đồ thì vào để rang. Thì ở đây có nhiều người thắc mắc là tại sao cái solo này có một cái sensor đo nhiệt độ này. Thì cái này là nó là thuộc tính năng an toàn này. Có nghĩa là cái sensor này nó sẽ đọc nhiệt độ từ silo về, là khi mà nó quá nhiệt độ, ví dụ mình giới hạn nó là trên 100 độ là cháy. Lụa nó cháy, khi nó cháy thì nhiệt độ nó tăng rất là cao, tầm trăm mấy, 200 mấy tùy. Thì là mình đang giới hạn đó, ví dụ là bình thường lụa nó sẽ rơi vào đó tầm mấy chục độ thôi, dưới 100 độ. Thì mình giới hạn, mình cài cho nó là quá 100 độ thì nó sẽ là kích hoạt cái bơm nước. Ở đây thì mình không có lắp mấy bơm nước nha, nhưng mà bắt đầu dòng máy lớn là dùng công nghiệp đó, thì mình sẽ lắp cái bơm nước, nó sẽ kích hoạt cái bơm nước, nó sẽ phun nước vào cái silo này đó. Thì cái này là nó thuộc tính năng an toàn. Và những dòng máy lớn hơn, dòng máy công nghiệp đó, thì nó còn thêm là báo cháy, nó sẽ chữa cháy ở trong, ngoài chữa cháy cái silo này nó còn chữa cháy ở cái chống rang. Thì ví dụ mình rang cà phê, mình rang thông thường là dưới 240 độ, thì bây giờ là mình khi mà nhiệt độ nó tăng đột biến, mình sẽ ví dụ là tăng lên là 260 thì mình biết là cà đã cháy, thì là nó sẽ kích hoạt cái hệ thống chữa cháy trong cái chống rang. Và cái tính năng này mình đang làm trên dòng máy mà 60 kg đổ lên, 250 thì nó sẽ kích hoạt, nó sẽ chữa cháy trong cái chống rang. Thì tính năng đó là tính năng an toàn. Và những dòng máy công nghiệp đó mình sẽ lắp thêm cái sensor ở cái buồng đảo này nữa này, buồng đảo này nè, thì cái sensor đó nó sẽ phục vụ công tác là chữa cháy luôn. Ở con máy 250 kg của mình đang làm với xưởng thì nó có chữa cháy ở cái buồng đảo này luôn, chữa cháy buồng đảo luôn. Khi cà mà ra quá nhiệt, ví dụ mình mà cà mà tầm là 230-240 đổ lại là nhiệt độ là vừa rang, thì nó sẽ bình thường, nó sẽ không có kích hoạt. Còn khi mà cà ra 260 thì nó sẽ kích hoạt cái bơm, nó sẽ chữa cháy hệ thống trên buồng đảo này luôn đó. Và cái sensor đó nó sẽ phục vụ công tác là ra cà phê nữa. Ví dụ như cái máy bây giờ là mình đang là thời gian làm nguội là theo thời gian, là mình cài 3 phút thì sau 3 phút nó ra, còn nguội hay không thì không biết nó nguội chưa. Mùa hè thì nó lại nguội lâu, mùa đông nó nguội lại nhanh. Nên là cái máy lớn đó mình sẽ lấy cái sensor đó mình tích hợp thêm là ra cà phê luôn, cài nhiệt độ ví dụ 40 độ hay 30 độ đó sẽ cài ra, thì nó không quan tâm tới thời gian nhiều, nó cứ đạt nhiệt độ thì nó ra thôi. Thì nó là một tính năng cộng thêm thôi. Dạ. Dạ, hồi nãy thì em khá là ấn tượng với cái câu anh nói là cái vỏ lụa rất là dễ cháy. Thì em biết là ở mình đã có được tích hợp cái tính năng mà để cái vỏ lụa đảm bảo là nó sẽ không bị cháy ở trong đó. Thì em không biết là khách hàng đã có cái phản hồi gì với anh về cái vấn đề này không? Cái phản hồi của khách hàng á. Khách hàng thì hiện tại là cái hệ thống này là nhiều khách hàng đã rất là
là có tín hiệu rất là tích cực, nhiều người rất là thích thú về cái công nghệ này. Thì có nhiều khách mà họ mua máy bên Mac là cũng nhờ tính năng đó. Thấy cái tính năng đó là hiệu quả, không, thứ nhất là đổ lụa không có cực, thứ hai là an toàn, thì nhiều người họ rất là thích. Và có một số khách hàng chốt máy là nhiều vì tính năng đó. Có một khách đang hỏi là nhà sáng tạo đã sáng chế được bao nhiêu năm rồi? Thì công ty là công ty mình thì nghiên cứu làm sản xuất máy rang từ 2014, công ty thành lập thì 2016. Thì nếu tính ra làm thì đâu đó tầm 10 năm, 11 năm, thành lập công ty thì 9 năm. Dạ, theo em được biết thì vừa đây thì mình có tiếp một khách ở khu Y, thì vị khách đó cũng đã chia sẻ là đã từng bị cháy nổ 2 lần, nên là ở cái vỏ lụa ở trong silo, nên là vị khách đó đã chọn Smart bởi vì Smart đã có tích hợp là cái xử lý vỏ lụa ở trong ngay silo, ngay trong cái quá trình rang. Thì bây giờ thì vị khách đó là ai thì xin mời mọi người hãy cùng xem video xem nó là vị khách tên gì nhé. Greetings, friends. I'm talking to you today from the Mars showroom in Vietnam. My name is Bassam Jafar. I'm Lebanese working in Kuwait, and I've come to receive my brand new Mars 15 kilo roasting machine. I have been researching roasting machines for the last few years. And as it is a major investment, I made many comparisons of the different machines on the market. So by chance, I found the Mars online, and I contacted their sales manager, Miss Lily. So we reached today of the Mars 15 kilo with very special properties that I'm very happy to give you an idea about. Firstly, the machine is fully automatic. It is hot air roasting, which means the beans don't get burnt because it has a double drum. With double drum, you get uniform hot air roasting. It has a very special skin removal system where you can remove the skin while you are still roasting. This is a unique feature because normal roasting machines, the skin accumulates in the cyclone. But with this machine, the skin goes to the cyclone, and there's a special motor at the base of the cyclone that slowly removes the skin while you are roasting. So the fire risk of the skin is extremely minimal because it gets removed immediately. So with the double drum, the skin removal system, an afterburner that burns the smoke, meaning I will not be annoying my neighbors in Kuwait, whereas my shop is in a residential area. All these properties made me decide to buy this machine. And initially I chose V4 programming, but when I came here, I found they have already upgraded to V5. Now I understand the V5 programming is artificial intelligence. By the way, the screen is full touch control. You don't have mechanical switches which can break down. So the touch screen is, it needs time to learn to use it, but at the same time, it is very tough and very practical to use. You can have multiple profiles on the system, and the artificial intelligence works out many variable factors, temperature, pressure, bean condition. So it studies all these items and can correct your roasting by itself, which is a great, great positive result for us. So all in all,
I will be looking forward to using my new roster, and I thank Mars for their hospitality, their kindness, and their staff are one of the best I have seen. They work as a team. Thank you very much. Sau khi mọi người coi video xong thì anh Dương có thể chia sẻ cho mọi người hiểu rõ thêm vì vị khách này có cảm nghĩ gì về bên máy mát V5 của mình không ạ? Thì ông khách đó ông rất là hứng thú về cái công nghệ an toàn của mình, và ông chuyên nổi luôn. Hồi đó là ông đặt cái Max V4, sau đó ông ra cho trải nghiệm Max V5 nghe khoái quá, đặt lên Max V5 luôn. Thì cái đó là tại vì họ đã thích rồi thì thêm một ít tiền nữa thì không vấn đề. Quan trọng là ông cần tính an toàn và thông minh. Rang cho ông là tại vì bên đó là nó nhân công rất khá là cao, và ông mới rang ổn định, nhân viên rang không thể nào ổn định được. Thì Max V5 nó vừa đáp ứng đủ những cái tiêu chí ông cần: rang thông minh, an toàn, quản lý. Ông là hay đi công tác nữa, nó file từ dưới đó là đáp ứng đủ cái ông cần luôn. Nên là vừa rồi là anh cho ông trải nghiệm là ông chốt hệ thống 15 kg Max V5. Vậy là bên mình là đã đáp ứng được nhu cầu mà khách hàng đang gặp phải rồi đúng không anh? Đúng rồi. Em có một cái thắc mắc từ đầu đến giờ, thì là cái chuyện cháy nổ nó xảy ra rất là thường xuyên và rất là gây ra nhiều cái vấn đề rất là nghiêm trọng á. Thì em không biết là anh có thể chia sẻ một chút về nếu như mà một cái máy nó bị cháy đi, có trường hợp cháy nổ đi, thì khách hàng mình nên giải quyết như thế nào cho nó hợp lý hơn? Đầu tiên thì nếu cháy nổ là mình công tác đầu tiên là phải cúp điện trước, cúp điện, sau đó là khóa ga. Hai cái đó, ví dụ máy rang là xoay quanh cái câu chuyện là ga với điện thôi. Thì mà điện là rất là nguy hiểm á, nguy hiểm hàng đầu. Thì cái gì cháy, ví dụ cái nhà mình hay là xưởng hay là cháy gì chăng nữa, cái công tác chữa cháy là phải tắt điện trước rồi đến tiếp. Sau đó là khóa ga, và bây giờ là chữa cháy bằng bình chữa cháy hoặc là xịt nước. Đó là phải xác định, nói chung là không có được cuốn quýu, nói chung là phải bình tĩnh. Nên là khi cái máy tốt thì nó sẽ hạn chế tối đa nhất, là nó đạt cái mức an toàn cao nhất thôi, chứ còn không có nói là tuyệt đối được. Còn khi là nó đã xảy ra cháy rồi, mình phải biết cách xử lý, tắt điện, khóa ga, sau đó xác định vị trí cháy. Ví dụ cháy lụa thì lấy nước đổ vô hoặc là lấy bình xịt chữa cháy xịt vào. Còn ví dụ là nó cháy trong một trống rang thì mình sẽ xử lý cái trống, mở cửa quay ra rồi xử lý rồi xịt nước vào. Đó, mình phải cứ bình tĩnh. Còn nó cháy ở cái buồng này, nhiều cái vụ cháy ngay cái sàn luôn này, cháy cái sàn này, ni làm nguội này, thì khi nó cháy cái sàn này thì mình đã ra ga rồi, mình ra hết thì nó cháy ở đây. Ví dụ motor nó hư, cái bộ đảo đang hư này, motor hút nó bị hỏng này, nó không có hút được thì nó quá nhiệt, cà lúc đó ra là 200 mấy chục độ là nó rất là nóng, nên là nó hư cái quạt hút là nó sẽ rất là dễ cháy. Nên lúc nó cháy ở đây thì mình đã thấy được đó, thì mình cứ xử lý thôi, là xịt nước, xịt bình chữa cháy. Và đặc biệt là xưởng rang là luôn luôn trang bị cái bình chữa cháy là một vài bình sẵn, bình lớn, là tùy theo xưởng lớn nhỏ, nói chung là luôn luôn phải có. Cái nó cháy là mình xịt vào. Còn cái máy nó hư hay là nó không hư thì mình lúc đó mình không quan trọng, hư thì sửa được, chứ mà cháy nhà thì không cái cùng được. Nên là cứ xịt nước thoải mái, xịt bình chữa cháy thoải mái, đừng có sợ máy hư. Thật ra là sách phép nó cũng không hư gì mấy. Điện đung thì cái nào hư thì mình thấy sửa. Đã có hãng lo hết rồi mà sợ gì, và mình mất thêm tí tiền thôi. Có anh Vũ Dũng cũng comment là Mars phát triển công nghệ nhanh quá, chúc mừng nhé. Dạ cảm ơn anh ạ. Đến với câu hỏi đầu tiên thì em gặp phải khi mà khách hàng có hỏi em là máy rang thông minh thì mình có cần phải đứng máy giám sát liên tục không anh ha? Cái là dù có rang thông minh hay là không thông minh, cái tự động hay không tự động là đã là máy móc lại luôn luôn có con người là giám sát. Tức là máy móc thực hiện là con người giám sát. Nên nhiều khách hỏi anh là bên Max đã làm điều khiển qua điện thoại không, thì anh nói là không. Anh từ chối luôn là không ở đây là anh không làm, chứ không phải là không làm được. Cái đó là mình vi phạm nguyên tắc an toàn, mình không có làm. Đó. Mình sẽ làm giám sát từ xa. Trên Max V5 này là có là tính năng là quản lý từ xa, quản lý nội bộ, quản lý từ xa, và ứng dụng IoT vào luôn, là để quản lý dữ liệu luôn. Thì tính năng đó là sẽ có một buổi sau mình sẽ đi sâu vào vấn đề là quản lý. Hôm nay thì mình lại nói sơ vào thôi.
Dạ, trong cái quá trình mà em nói chuyện với khách á, thì khách cũng có hỏi em là nếu mà máy đang rang mà mất điện thì AI nó sẽ xử lý như thế nào? Mất điện hả? Mất điện là giống như con người bị hết máu, hết nói chung là mất điện này gọi là mình cũng không có làm được gì. Cơ bản là tất cả là AI hay không AI thì nó mới sử dụng điện, mà không có điện thì nó đâu có điều khiển được. Nhưng mà là anh sẽ tư vấn khách thêm là để tăng cái tính năng an toàn là lắp cái bộ là UPS, gọi là cái bộ tích trữ điện. Tích trữ điện có nghĩa là khi cúp điện máy vẫn hoạt động được một vài mẹ, giống như cái máy 0.5 của mình đó, là xài pin đó. Thì khi cúp điện là nó vẫn rang được cho mình một mẹ hoàn thành, một hai mẹ đó, để là không có bị gián đoạn. Là khách nào có yêu cầu mình sẽ là tư vấn lắp thêm, tại vì mình lắp rất là nhiều, là chi phí sản xuất nó cao, nó quá cao rồi, là khách hàng là không tiếp cận được, nên là làm sản xuất phải cân nhắc rất nhiều yếu tố, vừa về giá và vừa khách hàng. Và AI nó có tự ngắt cái bình ga cho mình khi mất điện không anh? Hay là cái đó là khi mất điện là chắc chắn là hệ thống ga nó sẽ ngắt, vì nó có va điện từ mà khi có điện nó mới mở, nên là chắc chắn là ga sẽ được ngắt. Vậy thì AI nhé, nó có phát hiện ra được là cháy sớm hơn con người không anh? Nói về cháy sớm hơn con người là không thể nào là phát hiện cháy sớm hơn con người được, nhưng mà là nó sẽ hạn chế rủi ro cho mình, là khi là tại vì tất cả các thiết bị cho đó là Max Vernam là được trang bị cảm biến hết, thì nó sẽ bị lỗi thiết bị. Ví dụ trước khi cháy thì nguyên nhân từ đâu mà cháy, thì ví dụ là lỗi thiết bị đó nó dẫn tới là cháy, thì ở công nghệ Max Vernam này đây là nó sẽ có cái cảm biến, nó đã cảnh báo cho mình trước là ví dụ là thiết bị này hư rồi mình không có rang được thì mình sẽ hạn chế được cháy. Chứ còn nói là dự đoán thì chắc chắn là nó không thể nào dự đoán được. Nó chỉ là phát hiện cái thiết bị đó bị lỗi thì mình sẽ biết được là thiết bị đã lỗi thì dẫn tới cháy, thì nó sẽ hạn chế được rủi ro. Ví dụ mình đang rang đi, nhưng mà cái thiết bị mà làm nguội nó bị lỗi thì nó sẽ báo lên cái màn hình cho mình, nó có cái còi báo, nó báo lên cho mình là nó báo chính xác cái nào đang lỗi luôn. Nó báo lên cái motor nguội này, motor hút nguội này đang bị lỗi này, bây giờ phải xử lý đi, chứ không lát nữa là cái mẹ rang kia nó ra là nó sẽ bị cháy. Tại vì nó gọi là cảnh báo trước, nó phát hiện ra thiết bị lỗi thôi, cho còn nó về dự đoán như con người giống như tiên tri là không phải nha. Khi đó là nói chung là thiết bị lỗi đầu tiên là nó sẽ tách ga trước, đây là tiêu chí an toàn. Nó sẽ tách ga và nó chuyển qua chế độ là rang thủ công, là chống vẫn quay, gió vẫn quay, là sau đó mình tự xử lý. Đó thì mình sẽ xử lý thiết bị đó, mình kiểm tra rồi mình đang tiếp hoặc là mình cho ra. Đó thì nó là nó sẽ là một cái tính năng an toàn, hạn chế rủi ro cho cháy nổ. Có khách hồi nãy hỏi là khi mà mình rang trên chiếc máy này thì làm nguội bao nhiêu phút, thì anh có thể chia sẻ trả lời của mình. Thì trên con máy này thì nó đang làm nguội là 3 phút. Thì mọi máy mà mỗi cái thời gian làm nguội mà thì vào công suất quạt, và nó còn phụ thuộc vào thời tiết nữa. Ví dụ là con máy này làm nguội là 3 phút với điều kiện là thời tiết mát đi, nhưng mà mùa hè là nhiệt độ môi trường là 40 độ thì nó làm nguội là tới 20 phút thì nó vẫn tầm 40 độ, tại vì nó làm thấp nhất là sẽ là cái mức nó sẽ cân bằng với môi trường. Tại vì nó lấy cái khí ở trong môi trường, nó làm mát cho cà phê mà, thì nó không thể nào thấp hơn cái nhiệt độ môi trường được. Nên ví dụ mùa hè mình sẽ làm nóng, mình sẽ làm nguội rất là lâu. Đó, thì ví dụ mùa đông thì nó sẽ 3 phút đi, mùa nắng lên tới 6 phút, 10 phút bình thường. Nó sẽ phụ thuộc vào cái nhiệt độ môi trường là một phần nữa, còn đa phần là chính là mình xác định công suất quạt. Dạ, anh chia sẻ cái vấn đề về nhiệt độ thì có một khách hỏi là trong phòng rang mình có gắn máy lạnh á thì có được không anh? Nó có bị ảnh hưởng gì không? Được, phòng rang tiêu chuẩn đúng là lắp máy lạnh đấy chứ. Những phòng rang mà gọi là xịn là đa phần khách lắp máy lạnh để gọi là gì, là điều hòa không khí. Cái là sao? Điều hòa không khí là mùa lạnh sẽ tăng nhiệt độ lên là cho nó đủ nhiệt độ tiêu chuẩn, mùa nắng thì giảm nhiệt độ xuống cho đủ tiêu chuẩn. Ví dụ mình đang mặc định cái phòng rang của mình đây là 30 độ, thì khi mà nhiệt độ là 20 độ mình sẽ sưởi nó lên thành 30 độ. Còn khi mà mùa nắng thì 40 độ thì mình giảm xuống còn 30 độ. Đó gọi là điều hòa nhiệt độ phòng rang để đảm bảo là cái máy rang của mình hoạt động ổn định nhất. Còn nhưng mà với cái công nghệ Max Vernam này
là rang công nghệ là thông minh này á, thì lắp cũng được mà không lắp cũng được, máy tự điều chỉnh cho mình được. Đó, nó thông minh ở chỗ đây. Thì mình sẽ có một buổi live đi sâu vào cái tính năng thông minh nữa. Có anh hỏi là hồi trước có phải là nhà sáng tạo này học sư phạm kỹ thuật tham gia bên Robocon không? Đúng rồi. Trước đây mình học sư phạm kỹ thuật, mình là học ngành chuyên ngành là cơ khí cho tàu máy, thì có tham gia Robocon, đúng rồi. Theo anh thì mình có thể tùy chỉnh mức nhiệt hoặc là áp suất cảnh báo theo yêu cầu riêng của xưởng mình được không anh? Cái mức áp suất cảnh báo ga hay là khí nén? Dạ, ga với khí nén luôn. Tại vì đó là mấy công nghệ mắt năm nay mình trang bị là cái cảm biết áp suất mà, thì cái đó mình sẽ canh được. Mình ví dụ mình muốn là mấy ký thì mình sẽ canh được, mình chỉnh ở mức đó, dưới mức đó thì nó sẽ không cho mình rang. Ví dụ ga này ga yếu là dưới cái mức đó thì nó sẽ không cho mình rang, còn trên mức đó thì rang. Thì cái đó mình cài được. Có khách hỏi là có thể tắt bớt một số tính năng an toàn nếu cảm giác là không dùng đến không? Có thể tắt bớt không ạ? Thì cái này là nếu như có khách hàng nào nói chung cái đó là phải trao đổi riêng thực tế. Còn là chung thì chưa có, ví dụ là anh phải xác định được là vì sao là tắt là nhu cầu như thế nào, rồi thực tế như thế nào. Nói chung là mình cũng có thể cân nhắc cái tùy cơ ứng biến được. Có anh hỏi là máy mình có chỉnh bằng USB shop? Đấy là có khách hỏi là máy mình thì chỉnh bằng USB à? Chỉnh bằng USB. Anh có thể nói rõ hơn được không anh? Anh có nói rõ hơn nè. USB là sao chưa hiểu? USB là cổng kết nối mà. Anh đã có nói lại là ở bên shop thì sẽ bàn giao công nghệ rang qua USB. USB là gì em cũng không hiểu. Chắc ảnh là nói dữ liệu rang á. Dữ liệu rang thì trên con máy này mình mình có cài nhiều cái hồ sơ gọi là tiêu chuẩn, thì khách hàng nếu như không có gì thay đổi là lấy những hồ sơ mình cài sẵn ra rang thôi. Còn USB thì lấy được, nên là trên cái máy này nó gọi là máy tính công nghiệp mà, nên là copy qua USB được, dữ liệu copy qua USB được. Dạ, vậy thì khi mà máy nó có thể tự phát hiện và ngăn chặn các thao tác sai của nhân viên trước khi mà gây ra sự cố vận hành không ạ? Sai, phát hiện thao tác sai hả? Dạ. Sai thì là nó có một số tính năng để nó gọi là để nó đạt tới là an toàn cao nhất. Là ví dụ khi mà khách mà khi mà người rang ở chế độ mà thủ công á, tính năng tự động thì thông minh không nói rồi nha. Khi mình rang thủ công á, mình quên đóng cửa thì nó không cho mình rang. Quên đổ hạt là nó sẽ cảnh báo cho mình. Tới ngày tiếp theo mà không đổ hạt nó sẽ báo cho mình. Thì đó là những cái mình có thể gọi là biện pháp để ngăn hạn chế rủi ro. Nhiều người mà rang chế độ manual là mở cửa ra rồi là quên đóng cửa lại, thì là mấy ở cái công nghệ Max V5 mình nó sẽ cảnh báo cho mình luôn, sẽ báo gì cho mình luôn. Nó sẽ báo phải đóng cửa lại nó mới cho rang, mới cho bật lửa. Cửa chưa đóng là không bật lửa được nha. Đó, không bật lửa thì đâu có rang được. Nói chung là những cái kinh nghiệm này là mình đã đúc kết từ công nghệ Max V1, V2, V3, V4, V5 hết rồi. Là mình đã những cái gì mà khách hàng mà đang gặp phải bao nhiêu năm là mình đã tích góp lại, ghi nhận lại là mình tích hợp lên công nghệ Max V5 này hết. Có anh tên là Cà phê Hạt Gia Lai, anh có comment là máy ngon, công nghệ đỉnh cao nhiên. Em cảm ơn ạ. Anh ơi, có chị Nguyệt chị hỏi là nếu như mà đang rang á thì mình bị rò rỉ ga thì Max V5 thì có báo lỗi được không anh hả? Rò rỉ ga? Dạ đúng rồi. Nếu mà đang bị rò rỉ ga phải không? Dạ. Rò rỉ ga hiện tại là Max V5 nó không có báo, nhưng mà là mình sẽ là khuyên khách là lắp đặt hệ thống là báo rò rỉ ga. Tại vì trên thị trường là nó sẽ có cái thiết bị là báo rò rỉ ga. Thì mình nên là trang bị một cái để gần máy, thì cái đó là mình tự trang bị. Còn hiện tại là máy mình chưa có trang bị.
Dạ, ở đây có người hỏi là máy có lưu lại cái dữ liệu sự cố để sau này mình có thể kiểm tra không? Hiện tại là máy chưa có tính năng là lưu lại dữ liệu sự cố, chỉ có lưu lại mẹ rang thôi, mẹ người rang, chưa có lưu lại là sự cố. Cái đó thì có thể là lên là tương lai Max V6. Dạ, tương lai nếu như mà thấy cần thiết. Thì trong quá trình là vận hành Max V5 thì mình sẽ tích lũy lại những cái kinh nghiệm, những cái feedback từ khách hàng và những cái mong muốn của khách hàng muốn gì nữa, rồi mình sẽ góp lại nhiều cái nhu cầu đó. Và bắt đầu đội ngũ kỹ sư bên Max sẽ là tiến hành là nghiên cứu để mình gọi là gom những vấn đề và giải quyết vấn đề. Dạ anh Siêu, anh có hỏi mình là bên máy có hộp đen, là em chưa hiểu anh đang nói gì. Hộp đen là hộp gì? Máy là được trang bị máy tính công nghiệp nên xip cà phê ha. Bây giờ là đó là máy tính công nghiệp thôi, còn là hộp đen này hoặc là lưu trữ dữ liệu, cái đó là nó tầm vũ trụ rồi, cái đó để chắc lên tới sao Hỏa. Còn máy rang mà trang bị hộp đen chắc chưa tới mức đó, chưa có trang bị. Dạ, thật ra nãy giờ nghe anh kể khá nhiều thì em nghĩ là chắc là chính khách hàng của anh luôn á cũng đã gặp trường hợp mà cháy nổ nguy hiểm khá nhiều. Anh có thể kể một vài cái trường hợp mà gọi là anh nhớ nhất không? Cháy lụa có, là cháy trong trống rang có, cháy ngoài buồng nguội có. Nói chung là những khách hàng rang cà phê thì gần như là gọi là rang mà đủ lâu thì ai cũng một lần vài lần bị cháy đấy. Chứ không có riêng khách hàng bên nào cũng vậy thôi không? Là bị hết. Cúp điện mà ví dụ đang rang cúp điện thì cỡ gì không cháy. Ví dụ là con lụa thỉnh thoảng ưng thì nó cháy cũng đâu có biết được, đang nóng cho nó mà. Nói chung là cái đó là hên xui, không nói trước được. Ok, thôi vậy mình xin phép chào tạm biệt khán giả luôn ha. Dạ rồi. Em xin chào tất cả khán giả, hẹn vào buổi live tiếp theo. Hẹn tuần sau là sẽ chia sẻ về tính năng an toàn, tính năng quản lý. Dạ đúng rồi. Tuần này là an toàn, sau là quản lý. Ok ha.